nên tôi nghe như có một thứ tình cảm hoang mang vừa nhen nhúm ở trong. Lòng dường như là tình yêu à, giữa hai con người à, không thù không quán à, và chiến tranh không cản dự gì đến đôi ta. Cổ Thạch Xuyên, ngày trước tôi đâu
nghĩ rằng tôi sẽ khổ, nào ngờ buồn bã lắm phải không em? Chứ và bây giờ tôi đã khóc. Buồn bã chi, làm sao dây nhớ thương lệ buồn rơi, làm môi má phai hồng. Khóc chi hỡi ai, tình xưa như nước trôi qua cầu, tình đã bay xa như giờ mây cuối đời. Một đời sắc xe buồn thôi, đành xa cách tiếng thù từ đây. Nửa chung mau quà quốc hồi vớ độc, dòng máu tiên kiều ta luôn luôn quyết quản của thật xuyên. Tình đôi ta rồi cũng đành vĩnh biệt, dòng máu này xin trả lại cho ai? Cổ thật xuyên ơi, nợ của ông trót dai xin trọn đời cất giữ. Dù nặng nã yêu thương hay lạnh lùng xa lạ, xin hãy giữ cho tôi giọt máu tinh khôi còn nguyên vẹn ở trong người. Còn anh phải cúi đầu buồn bã với tương
anh khuyên em nên suy nghĩ cạn cùng. Tình yêu là cạm bẫy khôn lường, chỉ trong một phút yếu lòng là một đời dở dang. Lời khuyên của ông tôi nghe như một cụ già đang dạy đưa bé lên mười tập thành đọc sách gì.